chào các bạn. Hôm nay chủ đề thảo luận của chúng ta là về Forex Hedging, các kỹ thuật phòng ngừa rủi ro trong giao dịch ngoại hối. Chiến lược này trước hết là một công cụ nhằm giảm thiểu hoặc là loại bỏ các cái rủi ro liên quan đến giao dịch tài chính. Bên cạnh đó, một số nhà giao dịch đã chuyển đổi ý tưởng của phương pháp này và biến nó thành một chiến lược trading sinh lợi. Đáng tiếc thay, nhiều nhà giao dịch ngoại hối không nắm bắt được lợi ích của kỹ thuật hạn chế rủi ro cũng như cách sử dụng hiệu quả chiến lược hedging này. Trong video chúng ta sẽ cùng tìm hiểu chi tiết về hedging và những điều cần thiết mà một trader cần biết khi muốn sử dụng nó hiệu quả nhé. Cùng bắt đầu nào. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta cùng tìm hiểu hedging trong Forex là gì. Hiểu đơn giản, hedging là việc mở một vị thế đối nghịch với lệnh đang có nhằm giảm thiểu rủi ro khi thị trường đi ngược kỳ vọng. Ví dụ, bạn buy sản phẩm euro đô la ở 1.08 nhưng giá có dấu hiệu giảm, bạn mở thêm một lệnh sell ở giá 1.078. Lúc này, dù giá có đi theo hướng nào, bạn cũng đã khóa được trạng thái, lợi nhuận và thua lỗ gần như giữ nguyên, không biến động mạnh nữa. Hedging giống như bảo hiểm trong trading, không giúp bạn thắng ngay nhưng giúp bạn cầm cự, chờ cơ hội để thoát lệnh hợp lý hơn. Trong giao dịch tài chính thì nó có nhiều hình thức hedging. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cái phương pháp hedging trực tiếp hay là direct hedge. Có thể nói đây là kiểu đơn giản nhất. Bạn mở lệnh buy và lệnh sell trên cùng một cặp. Lấy ví dụ cái cặp sản phẩm Bitcoin USD mà tôi đang giao dịch ở đây. Thì chẳng hạn nhé, tôi giao dịch một lot sản phẩm này. Đó. Thế thì khi mà tôi giao dịch một lot sản phẩm như thế thì các bạn thấy là giá nó sẽ có cái sự biến động. Trong trường hợp giá nó đi lên đến cái vị trí phía trên này. Ở đây thì tôi đang thực hiện một cái lệnh sell nhé. Khi giá nó đi lên cái vị trí phía trên này thì có nghĩa là nó đã vượt quá cái đỉnh này rồi ạ. Và khả năng nó còn có thể đi lên tiếp. Nhưng lúc này nếu như tôi nhận định rằng cái việc đi lên đó là một cái trạng thái ngắn hạn và về lâu dài thì giá nó còn có thể đi xuống. Thế thì ở cái tình huống này tôi hoàn toàn có thể thực hiện một cái lệnh buy với cái khối lượng bằng đúng cái khối lượng mà tôi đã giao dịch ở trước đó. Đó. Thế thì khi mà tôi thực hiện một cái lệnh buy tại cái vị trí này này, giá nó đi lên một đoạn. Sau đó tôi cắt cái lệnh buy đó, tức là tôi chốt lời cái lệnh buy. Thế thì khi mà tôi chốt lời cái lệnh buy, giá nó giảm trở lại thì tôi vừa có lãi ở cái lệnh buy mà cái lệnh sell của tôi nó vẫn có thể có lãi về mặt dài hạn. Thì đấy là cái phương thức để chúng ta có thể hedging trên cùng một cặp sản phẩm. Một cái tình huống khác đó là khi mà chúng ta giao dịch ở vị trí như thế này. Tôi đang thực hiện lệnh sell nhé. Giá nó đi xuống, chẳng hạn nó đi xuống đến đây và nó gặp một cái ngưỡng cản ở phía dưới. Có khả năng cao giá nó còn bật lên. Thế thì ở cái vị trí này tôi sẽ thực hiện một cái lệnh buy. Và khi giá nó bật lên ở một cái vị trí nào đó phía trên như thế này thì tôi sẽ chốt cái lệnh buy tại cái vị trí đây ạ. Và khi tôi chốt cái lệnh buy ở đây thì tôi đã thu về một phần lợi nhuận rồi. Giá nó đi lên một đoạn, nó lại tiếp tục đi xuống thì cái lệnh sell của tôi nó lại phát huy tác dụng. Đánh giá về cái phương pháp hedging trực tiếp này thì cái ưu điểm của nó đó là dễ thực hiện và nhanh chóng. Nhưng nó có cái nhược điểm đó là có thể tốn phí, split, swap và đôi khi làm trader kẹt lệnh lâu dài. Kẹt lệnh lâu dài nó xảy ra ở cái tình huống như thế nào ạ? Khi giá nó đi lên như thế này, chúng ta thực hiện một cái lệnh buy tại vị trí này. Kỳ vọng là giá nó lên một đoạn, sau đó nó đi xuống tiếp. Tuy nhiên, giá nó lại cứ đi lên như thế này. Đấy, và nó lên mãi tận phía trên này cơ. Và cái thời gian để từ đây nó di chuyển đến đây là một cái thời gian khá là dài. Do vậy là cái lệnh của chúng ta nó sẽ bị kẹt khá là lâu đấy ạ. Và trong tình huống như thế này, chúng ta đã tăng cái rủi ro cho tài khoản. Cái hình thức hedging thứ hai mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn đó là hedging chéo hay là cross hedge. Với hình thức hedging này thì chúng ta sẽ tiến hành thực hiện các cái lệnh giao dịch ở trên những cái cặp sản phẩm khác nhau để có thể phòng ngừa rủi ro. Và những cái cặp sản phẩm khác nhau đó là những cái cặp có cái sự tương quan nhất định. Đấy, tôi lấy ví dụ như này. Ở đây thì tôi có cái sản phẩm euro đô la. Đấy, các bạn thấy đối với cái cặp sản phẩm này thì cái đồng đô la là cái đồng xếp sau. Và cái cặp sản phẩm tiếp theo đó là cặp sản phẩm USD JPY. Đối với cái cặp sản phẩm này thì cái đồng đô la nó lại xếp trước. Và khi đồng tiền nó đứng trước hay là đứng sau như thế thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái chiều hướng biến động của cái cặp sản phẩm. Và các bạn thấy ở đây thì đối với cái sản phẩm USD JPY thì những cái cây nến cuối nó đi xuống nhé. Thế còn đối với cái sản phẩm euro đô la thì những cây nến cuối nó là đi lên này. Đó. Các bạn có thể thấy rõ ràng là cái chiều hướng nó ngược nhau. Ở rất nhiều tình huống nó xảy ra như thế này. Tuy nhiên cũng có những cái tình huống nó ngược lại nhé.
Chính vì việc nó có cái sự tương quan về chiều hướng biến động như thế cho nên là chúng ta hoàn toàn có thể giao dịch những cái cặp sản phẩm khác nhau như thế này để phục vụ cho cái việc bảo đảm an toàn cho tài khoản của chúng ta. Với hình thức giao dịch hedging chéo này thì nó có cái tính linh hoạt hơn, có thể giảm spread. Tuy nhiên một cái nhược điểm của nó đó là không phải lúc nào các cái cặp tiền cũng sẽ di chuyển chính xác theo cái chiều hướng tương quan nên rủi ro vẫn còn. Hình thức hedging thứ ba đó là hedging bằng công cụ phái sinh. Đây là cái cách thức hedging chuyên nghiệp hơn nhưng thường yêu cầu kiến thức sâu và vốn lớn. Thực tế thì cách hedging thứ ba này nó rất ít khi được áp dụng trong lĩnh vực forex. Trong giao dịch chứng khoán thì có lẽ nó sẽ phù hợp hơn. Lấy ví dụ như này, khi các bạn giao dịch một cái mã chứng khoán cụ thể nào đó, thường là chúng ta mua những cái mã cổ phiếu như thế này là chúng ta kỳ vọng về mặt dài hạn là giá của cái sản phẩm đó nó sẽ tăng. Tuy nhiên trong một cái khoảng thời gian ngắn hạn nào đó, có thể là trong một vài tuần hoặc là một vài tháng, thì giá của sản phẩm cổ phiếu đó nó hoàn toàn có thể giảm. Và trong trường hợp giá nó giảm như thế thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái phần vốn mà các bạn đã đầu tư cho một cái mã sản phẩm cổ phiếu, đúng không ạ? Thế thì các bạn hoàn toàn có thể chuyển sang phái sinh cái sản phẩm cổ phiếu đó để các bạn thực hiện những cái lệnh bán khống. Và những cái lệnh bán khống đó chính là những cái lệnh giúp cho các bạn có thể giữ được cái phần tiền của các bạn. Và đôi khi các bạn thực hiện những cái lệnh bán khống với việc sử dụng các đòn bẩy thì thậm chí cái số tiền mà các bạn thu về nó còn nhiều hơn cái số tiền mà các bạn bị thua lỗ trong cái phần vốn dùng để đầu tư mã cổ phiếu theo hình thức truyền thống. Qua các hình thức hedging cũng như là những cái phân tích ở phần trước thì có lẽ chúng ta cũng đã nhìn thấy được rõ ràng cái lợi ích của hedging. Đó là nó giúp cho chúng ta có thể bảo vệ cái tài khoản khỏi biến động lớn, giúp bạn sống sót trong những cú tin cực mạnh. Ngoài ra thì nó cũng giúp cho chúng ta giữ được cái lợi nhuận đã có. Trong trường hợp bạn đang gồng lời thì bạn hoàn toàn có thể sử dụng các cái lệnh hedging để giữ lại cái phần lợi nhuận mà các bạn đã có được khi thị trường nó đảo chiều ngược lại. Ngoài ra thì hedging nó cũng giúp bạn giảm căng thẳng tâm lý, vì lúc đó bạn không còn lo giá đi ngược hoàn toàn. Nói cách khác, hedging giúp bạn mua thời gian để có thêm cơ hội quan sát thị trường và đưa ra quyết định. Về nhược điểm cũng như là rủi ro của hedging thì hedging thực tế nó vẫn là một con dao hai lưỡi. Thực hiện thêm các cái lệnh giao dịch hedging thì nó sẽ làm cho các bạn chịu chi phí giao dịch cao hơn. Bạn phải trả spread, phí commission và swap cho cả hai lệnh. Và thứ nữa đó là các bạn dễ bị kẹt lệnh. Nhiều trader không biết khi nào đến thoát, dẫn đến tài khoản bị đóng băng với một cái khoản thua lỗ hiện có. Nhược điểm thứ ba đó là nó tạo cái cảm giác an toàn, nhưng thực tế nó là một cái ảo giác. Bạn nghĩ mình đã an toàn khi thực hiện một cái lệnh hedging, nhưng mà giá đi quá xa sẽ khiến khoản lỗ treo ngày càng lớn. Một nhược điểm của hedging cũng không thể không nhắc đến, đó là để có thể sử dụng được cái chiến lược hedging này một cách hiệu quả thì nó yêu cầu các bạn cần phải có một cái kinh nghiệm khá là cao. Với một kinh nghiệm tốt, kế hoạch giao dịch rõ ràng thì bạn mới biết khi nào bạn nên khóa lỗ và khi nào bạn nên khóa lời, khi nào thì chúng ta nên mở khóa, vân vân. Dưới đây thì tôi nêu lên một vài nguyên tắc giúp bạn có thể sử dụng chiến lược hedging này một cách hiệu quả. Thứ nhất đó là bạn chỉ dùng khi thực sự cần thiết, ví dụ khi có tin tức mạnh hoặc là khi chưa chắc chắn xu hướng. Thứ hai là bạn nên có một kế hoạch thoát rõ ràng, đặt ra mục tiêu là khi nào bạn sẽ đóng một trong hai lệnh, hoặc trong trường hợp nào thì bạn sẽ đóng cả hai lệnh. Thứ ba đó là không lạm dụng. Hedging không thay thế cho stop loss, nó chỉ là chiếc ô tạm thời chứ không phải là áo giáp bất tử. Và thứ nữa đó là các bạn cần phải kết hợp với phân tích kỹ thuật. Hedging ở đây nó chỉ là một cái giải pháp để câu giờ thôi. Bạn cần phải phân tích kỹ thuật để biết rằng khi nào nên hedging, khi nào nên mở khóa. Nói tóm lại, hedging trong forex là một công cụ mạnh mẽ, nhưng nó cũng giống như là một con dao hai lưỡi. Nếu bạn biết dùng đúng lúc, đúng chỗ, nó sẽ bảo vệ tài khoản và giúp bạn tối ưu lợi nhuận. Nhưng nếu bạn lạm dụng, nó có thể khiến bạn kẹt cứng và thua lỗ nặng hơn. Hãy nhớ, hedging không thay thế được cho kỷ luật và quản lý vốn. Nó chỉ là một công cụ bổ sung trong chiến lược của bạn. Trên đây cũng là toàn bộ những cái thông tin liên quan đến hedging trong giao dịch forex mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Trong thực tế các bạn đã giao dịch hedging chưa? Trải nghiệm của bạn như thế nào? Nó mang về những cái lợi nhuận hay là thua lỗ cho các bạn? Các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới video nhé. Trước khi rời đi, đừng quên like video, đăng ký kênh, bật chuông thông báo để có thể nhận những cái video hữu ích khác. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.